Xin chào quý vị. Trong chương trình tuần này, tôi sẽ chia sẻ với quý vị về một cái căn bệnh mà quý vị đã từng nghe, đó là căn bệnh đau thần kinh tọa. Trước khi mà mình tìm hiểu đau thần kinh tọa là gì thì mình phải biết thần kinh tọa nó ở đâu, nó như thế nào mà nó lại gây ra cái chứng đau thần kinh tọa. Thì ở trên màn hình quý vị thấy cái màu vàng vàng ở đây nè là thần kinh tọa nha quý vị nha. Thì thần kinh tọa nó là một cái thần kinh to nhất ở trong cơ thể và cũng là dài nhất luôn. Thần kinh tọa hay là cũng có người gọi là thần kinh hông to. Thì thường là nó to có khi là bằng ngón tay cái rồi của mình nha quý vị nha. Nó là một cái thần kinh lớn nhất, dài nhất ở trong cơ thể. Và nó cũng bắt nguồn từ cột sống. Thì khi mà cái tủy nó tới L4, L5 thì bắt đầu nó tách ra những cái nhánh. Rồi tới S1, S2, S3. Đó là nó chia ra những cái nhánh và nó kết hợp lại thành một cái đôi thần kinh hông to hay là gọi là thần kinh tọa đi cặp theo hai bên hông này. Thì nó xuống nó sẽ chi phối cho các cái vận động, cảm giác cũng như là dinh dưỡng cho hai cái chi dưới này. Ở đây là một cái đôi thần kinh lớn nhất và cũng là quan trọng ở trong cơ thể của chúng ta. Quý vị nhìn lên màn hình để thấy. Đây là thần kinh tọa nha quý vị nha. Đó, nó bắt đầu nó chia ra hai cái nhánh rất lớn chui qua cái lỗ bịt này. Nó đi dọc theo cái mặt trong đùi của chúng ta đi xuống tới tận các cái ngón chân. Thì đó là cái đường đi của cái thần kinh tọa nha quý vị nha. Đấy quý vị thấy không? Đây là thần kinh tọa hai bên nha quý vị nha. Đây thần kinh tọa đây, người ta mô phỏng nó đi từ đốt thắt lưng L4, L5, S1, S2, S3 đi dài xuống mặt sau của đùi, đi xuống tới tận gót chân nha quý vị nha. Thì đó là những cái nét khái quát nhất để cho quý vị hình dung ra thần kinh tọa là cái gì và nó nằm ở cái vị trí nào. Khi mà chúng ta đã biết được thần kinh tọa là gì rồi thì bây giờ chúng ta mới tìm hiểu coi là đau thần kinh tọa là gì. Người ta đưa ra cái khái niệm như thế này nè quý vị nè. Đau thần kinh tọa nó hay còn gọi là thần kinh hông to, là một cái cảm giác đau từ vùng thắt lưng của chúng ta, đau dọc theo cái mặt ngoài của đùi và mặt trong đi dài xuống tới khoeo. Nếu mà nó tổn thương nhiều hơn nữa thì nó đi xuống tới cái cẳng chân của chúng ta và thậm chí là nó đi tới cái ngón chân của chúng ta. Và thông thường thì nó chỉ gặp đau một bên thôi. Và cái lứa tuổi hay gặp nhất là cái lứa tuổi từ 30 đến 50 là cái lứa tuổi lao động. Trước kia đó thì người ta thấy là nam giới đó thì hay bị đau thần kinh tọa nhiều hơn. Nhưng mà ngày nay thì cái tỷ lệ nữ nó lại cao hơn là nam giới. Người ta nghĩ rằng có thể là do cái khi mà tới cái giai đoạn mãn kinh đó, nó sẽ xảy ra cái tình trạng loãng xương ở phụ nữ mãn kinh. Do đó nó dễ làm tổn thương các cái đĩa đệm và nó gây chèn ép vào cái thần kinh tọa cho nên là nó gây đau. Do đó mà cái tỷ lệ ở nữ thì hiện nay nó cao hơn là ở nam giới. Cái nguyên nhân đầu tiên phải kể đến là thoát vị đĩa đệm quý vị. Thì cái trên hình ảnh quý vị đó, đây là cái đĩa đệm nó thoát vị, tức là nó bị lồi ra và nó chèn ép vào cái tủy sống này quý vị. Trên hình ảnh quý vị thấy không? Đây là cái hình ảnh thoát vị đĩa đệm nha quý vị nha. Nó trồi ra ngoài và nó chèn ép vào cái tủy sống, nó gây tổn thương đến cái thần kinh tọa. Thì đây là cái trường hợp mà thoát vị điển hình. Và cái nguyên nhân mà thoát vị đĩa đệm này thì nó chiếm khoảng 80% các trường hợp quý vị. Ngoài ra thì nó còn thoái hóa các cái đĩa đệm này. Cái nguyên nhân thứ hai nữa là trượt đốt sống quý vị. Thì quý vị hình dung ra là cái đốt sống của chúng ta đây. Đây là một đốt, đây là đốt. Giữa hai cái đốt sống này là cái đĩa đệm như quý vị. Nói đĩa đệm thì quý vị hình dung ra nó giống như là một cái miếng ron vậy đó quý vị. Quý vị mà mình xiết ốc hay bù lon gì nó có cái miếng ron, nó tức là một cái miếng đệm đó để lót, nó làm triệt tiêu những cái sự ma sát giữa hai cái xương đi. Giữa hai cái đốt sống là nó có một cái đĩa đệm như vậy. Thì khi mà nó trượt đốt sống do tai nạn lao động chẳng hạn, đa số là do tai nạn lao động, thì cái đốt sống như thế này thì quý vị hình dung ra là ở bên trong nó rỗng, nó chứa tủy, nhưng mà vì một cái lý do nào đó tổn thương té ngã gì đó thì cái đốt sống này nó sẽ trượt ra như thế này, thì nó gây tổn thương tới tủy sống và nó chèn ép vào cái rễ thần kinh, nó gây đau. Thì quý vị hình dung ra đây là trượt này, trượt đốt sống như vậy đó. Thì đó là cũng một cái nguyên nhân. Cái nguyên nhân thứ ba nữa là thoái hóa các cái khớp này. Khi mà nó bị thoái hóa như vậy đó thì nó cũng chèn ép và nó gây tổn thương cái rễ dây thần kinh quý vị. Còn một cái nguyên nhân nữa là ở bên ngoài cái tủy sống này,
Giả sử như là những cái khối u chẳng hạn, giả sử như một cái khối u nào đó nó nằm ở ngoài cái vị trí này và cái khối u đó nó lớn lên, nó chèn ép vào cái tủy, thì đó cũng là một nguyên nhân. Còn có một cái hội chứng nữa là gọi là cái hội chứng cơ hình lê. Thì trên màn hình quý vị này, đây là cái cơ hình lê này, nó giống hình trái lê cho nên người ta gọi là cơ hình lê. Cái cơ hình lê nó bám từ cái xương cùng cục ra tới cái mấu chuyển lớn nha quý vị nha. Vì một cái lý do nào đó, cái cơ hình lê này nó sưng to, nó chèn ép vào cái thần kinh tọa. Quý vị thấy không? Đây cái màu vàng này là thần kinh tọa này. Thì đây cũng là một cái hội chứng nha quý vị nha. Mình chụp MRI, mình thăm khám không có thấy tổn thương ở cột sống. Cái cơ hình lê này nó bị chèn ép vào cái thần kinh tọa này, nó gây đau nha quý vị nha. Đây là một trong những cái chẩn đoán khó nha quý vị. Ngoài ra thì còn có cái hội chứng trùng đuôi ngựa nữa. Trùng đuôi ngựa mà tổn thương thì cũng gây đau. Tuy nhiên là nếu mà cái trùng đuôi ngựa này nó tổn thương thì thường là nó gây ra cái tình trạng là tiêu tiểu không tự chủ. Đó là những cái nguyên nhân khiến chúng ta bị đau thần kinh tọa. Còn các cái yếu tố nguy cơ làm cho chúng ta dễ bị đau thần kinh tọa hơn, đó là chấn thương. Thì khi mà một cái chấn thương từ ở bên ngoài tác động vào cái cuộc sống của chúng ta thì nó cũng có thể ảnh hưởng tới cái thần kinh tọa này và nó gây đau. Rồi do lão hóa thì cái quá trình lão hóa là một cái quá trình xảy ra rất là tự nhiên quý vị. Mỗi một năm chúng ta thêm 1 tuổi thì cái tiến trình lão hóa nó lại xảy ra, nó tỷ lệ thuận với cái tuổi tác của chúng ta. Thì các cái mô xương, các cái đĩa đệm nó sẽ bào mòn đi và nó cũng dễ gây tổn thương và nó chèn ép. Rồi những cái cơ ở chung quanh vùng thắt lưng nó bị lỏng lẻo ra, nó dễ làm cho những cái đốt sống của chúng ta dễ bị sục xịt di chuyển đi và nó tổn thương vào cái tủy sống, nó gây đau. Những cái người béo phì thì với những cái người mà dư cân béo phì đó thì như quý vị biết là cuộc sống của chúng ta đó là một cái trụ cột nó nâng đỡ toàn bộ cái sức nặng của cơ thể. Lấy ví dụ như một cái xe gắn máy đi quý vị, chúng ta kỹ sư người ta thiết kế chỉ có chở được 2 người thôi, mà bây giờ chúng ta chở 3-4 người thì cái phuộc nó sẽ mau bị hao mòn quý vị. Rồi những cái ron ở những cái phuộc đó nó dễ bị thoái hóa, nó bị xơ chai lại, thì cũng y hệt như là cái cuộc sống của chúng ta như vậy. Đối với những người mà dư cân béo phì thì cái sức nặng nó đè lên cái cuộc sống của cái người bệnh, và những cái đĩa đệm đó nó sẽ xẹp xuống và nó sẽ chèn ép vào cái bên trong lòng cái tủy sống, và nó chèn ép vào các cái rễ dây thần kinh, nó gây đau. Đối với những cái người mà thừa cân béo phì này đó, trước khi mà chúng ta điều trị đó thì chúng ta phải tư vấn để cho người bệnh phải giảm cân được, thì những cái điều trị tiếp theo nó mới hiệu quả quý vị. Tiếp theo là những cái người mà phải làm việc thường xuyên, phải mang vác những cái vật nặng chẳng hạn, thì nó cũng là một trong những nguyên nhân dễ làm cho cái cuộc sống nó tổn thương, đặc biệt là nó có thể chợt các cái cuộc sống và nó ảnh hưởng rất là nặng nề đến cái thần kinh tọa của cái người bệnh. Rồi khi mà chúng ta sinh hoạt các cái hoạt động thường ngày đó thì chúng ta làm việc nó sai cái tư thế đi, nhất là đối với những người mà tập thể dục nặng nề đó, mà chúng ta làm đột ngột rồi sai cái tư thế thì nó cũng gây ảnh hưởng đến cái cuộc sống của cái người bệnh. Rồi đối với những người mà có cái bệnh lý mãn tính, đặc biệt là như những cái bệnh tiểu đường chẳng hạn, thì nó cũng gây nguy cơ tổn thương đến thần kinh. Tất nhiên là tiểu đường thì thường là nó tổn thương ở thần kinh ngoại vi thôi, nhưng mà cũng có những trường hợp nó tổn thương những cái thần kinh lớn, nó cũng gây ảnh hưởng tới thần kinh tọa. Những cái bệnh về xương khớp, giả sử như là viêm xương khớp, rồi viêm cột sống dính khớp chẳng hạn, thì đó là những cái bệnh lý nó cũng ảnh hưởng trực tiếp đến cái thần kinh của chúng ta. Những cái người mà không có hoạt động thể lực, thường là nằm y một chỗ vậy, nhất là cái thời đại ngày nay chúng ta có thể ngồi ở trên máy tính hàng vài tiếng trong một ngày, rồi chúng ta không có hoạt động thể lực, thì nó cũng là một cái nguyên nhân nó gây ra cái tình trạng xẹp lún những cái đốt sống. Đối với những người mà không có hoạt động thể lực đó quý vị, nhất là những cái nhân viên văn phòng ngày nay, thì họ có thể ngồi ở trên máy tính hàng vài tiếng đồng hồ cho tới nửa ngày. Thì khi mà người ta ngồi lâu, người ta không vận động như vậy thì nó cũng ảnh hưởng trực tiếp cái sức nặng, nó đè lên cái cuộc sống và nó làm tổn thương những cái đĩa đệm đó. Khi mà mình bị
đau thần kinh tọa đó thì cái triệu chứng nó như thế nào? Thì như ở phần đầu tôi đã mô tả đó, là khi mà nó đau như vậy đó thì nó đau dọc theo cái đường đi của thần kinh. Đầu tiên là nó đau ở hai cái vùng thắt lưng hai bên này. Thường thì nó đau một bên, nhưng cũng có thể nó đau hai bên. Thì nó đau ở vùng thắt lưng của chúng ta, đi dọc theo ở bên đùi và đi xuống cái mặt sau đùi với bên ngoài đùi. Còn nếu mà nó tổn thương ở cái L5 á, thì nó có thể xuống tới cẳng chân quý vị, và nó có thể là thậm chí là nó xuống tới những cái ngón chân. Thì cái cơn đau á, nó cũng có thể là nó đau âm ỉ, đau khi chúng ta vận động thì nó đau tăng lên, nhưng mà cũng có những trường hợp đau như điện giật vậy quý vị. Đã có những người đến phòng khám của chúng tôi và mô tả là người bệnh cảm thấy như là có một cái luồng điện giật từ ở trên thắt lưng đi xuống tới tận cái ngón chân quý vị. Đó là những cái trường hợp tổn thương hết sức nặng nề. Nhưng mà cũng có những người thì lại chỉ có đau ê ẩm thôi. Cái triệu chứng đau nó không có tương xứng với lại cái tổn thương ở trên cái cột sống. Có nhiều người đó, người ta mô tả là người ta nói mạnh, người ta hắt hơi, ho, nó cũng đau thốn lên. Và cái cơn đau đó nó không có thuyên giảm khi mà người ta được nghỉ ngơi, nó cũng vẫn cứ còn đau quý vị. Một số người thì lại có cái cảm giác như là tê bì râng rang hết từ cái thắt lưng đi xuống tới tận chân, ngón chân. Và có một số trường hợp thì cái cơ nó teo lại, nó yếu hẳn một bên đi. Thì đó là những cái triệu chứng điển hình của một cái người bị tổn thương thần kinh tọa. Vậy thì khi mà bị thần kinh tọa đó thì nhất thiết chúng ta có phải đi đến bệnh viện hay không? Đối với những cái trường hợp nghiêm trọng thì chúng ta mới cần phải đến bệnh viện. Còn hầu hết các trường hợp là chúng ta có thể điều trị tại nhà được. Khi mà điều trị tại nhà mà nó có những cái dấu hiệu sau đây thì chúng ta nên đến bệnh viện. Thứ nhất là cái cơn đau đột ngột, nó đau dữ dội lên, đau kéo dài vài giờ mà nó không giảm. Rồi kế đến nữa là nó tê hoặc nó yếu, nó teo một bên chân đi. Hoặc là một số người thì khi mà có cái triệu chứng mất kiểm soát cái tiêu tiểu đó, thì đó là cái ảnh hưởng của trùng đuôi ngựa. Nó ảnh hưởng tới các cái bó sợi thần kinh ở phần cuối cùng của tủy sống đó, thì chúng ta cũng phải nên nhập viện ngay. Hoặc là sau một cái chấn thương mà thấy đau đột ngột từ vùng thắt lưng xuống tới tận cái đùi, cái cẳng chân tới cái bàn chân, thì sau một cái chấn thương mà nó xảy ra cái hiện tượng đau dữ dội như vậy thì chúng ta cũng phải đi nhập viện để các bác sĩ sẽ thăm khám, tìm ra cái nguyên nhân để điều trị một cách toàn diện cho quý vị. Khi mà một người có các cái triệu chứng đau như vậy đến với chúng ta để khám bệnh thì thường là các bác sĩ sẽ dựa vào các cái dấu hiệu lâm sàng cũng như là khám thực thể ở trên những người bệnh thì đã chẩn đoán được 80 tới 90% là cái bệnh đau thần kinh tọa rồi, chứ chưa phải làm những cái xét nghiệm cận lâm sàng gì khác. Thì những cái biện pháp mà bác sĩ thăm khám đó thì thứ nhất là dựa vào cái sự mô tả của người bệnh, cái cơn đau nó diễn ra như thế nào, đau vị trí ở đâu, từ thắt lưng xuống đùi, xuống cẳng chân, xuống bàn chân, có khi là xuống tới cái mắt cá chân, có khi là xuống tới tận cùng các cái ngón chân nữa. Thì bác sĩ sẽ làm một số các cái dấu hiệu thăm khám. Thứ nhất là mình sẽ ấn các cái điểm đau dọc theo cái sợi thần kinh tọa. Thì thường là người ta gọi là các cái điểm đau Valet đó quý vị. Các cái điểm đau Valet người ta ấn dọc theo cái đường đi của nó. Tức là những cái điểm mà mặt sau mông này, từ cái mấu chuyển cho đến mỏm cùng cục thì mình ấn vào cái điểm đó. Mình mô tả là nó nằm ngay ở giữa mông nha quý vị nha. Mình ấn thì nếu mà nó đau thì là cái dấu hiệu Valet nó dương tính. Rồi một cái điểm nữa là cái nếp lằn mông nha quý vị. Cái nếp lằn mông đây, cái nếp lằn mông như thế này thì mình ấn vào cái điểm đau của cái đường đi của thần kinh tọa thì khi mà bệnh nhân đau thốn lên thì cái dấu hiệu Valet dương tính. Rồi giữa đùi, rồi cái điểm khoeo chân, giữa cái khoeo này mình ấn, đó là những cái gọi là cái dấu hiệu Valet. Khi mà mình ấn những cái điểm đi của thần kinh mà nó đau thì như vậy là cái nghiệm pháp nó dương tính. Các cái dấu hiệu như là dấu hiệu bấm chuông, thì cái cột sống mình bấm dọc theo cái cột sống hai bên cái L4, L5, S1, S2, S3 đây, thì khi mà mình ấn cạnh cái cột sống như vậy mà thấy đau thốn, đau nhói lên thì đó là dấu hiệu bấm chuông dương tính. Ngoài ra người ta còn làm các cái dấu hiệu như là lát xe dương tính chẳng hạn, để cho bệnh nhân nằm ngửa, rồi một tay mình để thẳng đầu gối, mình nâng dần cái gót chân lên đến một cái điểm nào đó bệnh nhân đau, thì cái nghiệm pháp đó gọi là mình làm căng cái sợi dây thần kinh tọa ra. Thì nếu mà nó đau
thì đó là cái dấu hiệu LASE dương tính nha quý vị. Khi mà nó tổn thương như là cái vùng rễ L4 chẳng hạn, thì nó có thể là nó làm mất cái phản xạ gân xương bánh chè, hoặc là nó nằm yếu đi. Rồi phản xạ gân gót cũng vậy. Thì thường nếu mà nó tổn thương tới S1 thì thường là cái phản xạ gân gót nó cũng giảm, hoặc là nếu mà tổn thương nhiều thì nó có thể nó mất cái phản xạ gót chân. Đó là các cái biện pháp thăm khám lâm sàng. Khi mà bệnh nhân đã vô bệnh viện rồi thì thường là chúng tôi sẽ tiến hành là chụp X-quang. Chụp X-quang để xem coi là nó có những cái tổn thương ở cột sống hay không, như là nó gai cột sống, thoái hóa cột sống. Tuy nhiên là cái X-quang thường quy này đó thì nó ít có cái giá trị chẩn đoán trong những cái trường hợp mà nó bị thoát vị đĩa đệm. Một trong những cái phương pháp tốt nhất hiện nay đó là chúng ta chụp MRI nha quý vị. Thì trên hình ảnh quý vị ở đây là một cái hình ảnh chụp MRI nè, hay người ta còn gọi là chụp cộng hưởng từ. Thì đối với lại cái phương pháp chụp cộng hưởng từ này, là đây là một cái phương pháp mà tân tiến nhất hiện nay để mà chúng ta tầm soát những cái thoát vị. Thì trên hình ảnh cái chỗ vòng tròn màu đỏ đây là quý vị nè, đây là cái hình ảnh ở trên phim MRI nha quý vị nha. Thì quý vị thấy không, là một cái đĩa đệm nó đã bị xẹp và nó chèn ép vào cái tủy sống nè, quý vị thấy không? Đây cái màu trắng trắng ở đây là cái tủy nha. Thì đây là cái khối thoát vị nè, là cái lớp sụn sụn mà mình thường ăn xương con này con kia mình thấy đó, giữa hai cái đốt sống đó, nó có cái lớp sụn trắng trắng đó quý vị. Thì đó chính là đĩa đệm đó, nó bị chèn ép, nó lấn vào tới bên trong nè, quý vị thấy không? Thì đây là một cái tổn thương cụ thể điển hình nhất ở trên cái phim MRI nha quý vị nha. Ở đây cũng là một cái tổn thương này quý vị nha. Ở đây là một cái tổn thương ở L4, L5 này. Ngay cái đĩa đệm L4, L5 quý vị thấy không? Đó, nó chèn ép vào trong cái tủy sống nè. Thì cho tới hiện nay đó là cái phương pháp chụp cộng hưởng từ là một cái phương pháp tốt nhất để mà chẩn đoán chính xác cái vị trí tổn thương, cái vị trí thoát vị. Và từ đây thì các cái bác sĩ chuyên khoa người ta sẽ xem xét coi điều trị bảo tồn được hay là phải dùng các cái biện pháp phẫu thuật. Ngoài ra thì ở bệnh viện còn thực hiện cái phương pháp mà đo điện cơ đó, để giúp đánh giá các cái tổn thương ở các cái rễ thần kinh nó đã ảnh hưởng đến cái cơ của cái người bệnh hay chưa. Thì đây là một cái phương pháp cũng dễ thực hiện và cũng tương đối rẻ tiền so với lại chụp cộng hưởng từ. Thì đó là các cái biện pháp thăm khám lâm sàng và cận lâm sàng để chúng ta thăm khám mức độ cũng như là các cái vị trí tổn thương để chúng ta đưa ra cái hướng điều trị bảo tồn hay là điều trị bằng ngoại khoa. Thì khi mà chúng ta đã xác định được là người đó bị tổn thương thần kinh tọa rồi, thì chúng ta sẽ đưa ra những cái biện pháp điều trị cho từng cái trường hợp cụ thể. Và thông thường thì đau thần kinh tọa này chúng ta áp dụng những cái biện pháp tự chăm sóc tại nhà, nó sẽ khỏi khoảng 80 đến 90% các trường hợp mà không cần phải can thiệp phẫu thuật gì cả. Chỉ còn lại một số ít khi mà những cái thoát vị nó đã lấn sâu vào cái tủy sống rồi, thì lúc đó chúng ta mới cân nhắc để chúng ta dùng cái biện pháp ngoại khoa. Thì về nguyên tắc điều trị đó thì chúng ta phải điều trị theo nguyên nhân và giảm đau, phục hồi chức năng vận động cho người bệnh. Và chúng ta chỉ can thiệp ngoại khoa khi mà nó đã có những cái biến chứng rất là nặng nề liên quan đến cái vận động cảm giác, thì chúng ta mới cân nhắc điều trị ngoại khoa. Về điều trị cụ thể đó thì cái chế độ nghỉ ngơi là rất là quan trọng quý vị, bởi vì cái tổn thương cái thần kinh tọa này đó là chủ yếu là do nó bị chèn ép vào cái tủy sống, nó chèn ép vào cái thần kinh tọa. Cho nên là cái vấn đề mà chúng ta nghỉ ngơi tuyệt đối trong cái giai đoạn mà nó đau nhiều là một điều hết sức cần thiết quý vị. Thứ nhất là phải cho người bệnh nằm ở trên một cái giường, một cái mặt phẳng cứng để cho nó khỏi lún xuống nha quý vị nha. Nếu mà chúng ta nằm ở những cái nệm mà nó dày mà nó mềm quá, nó lún xuống thì nó làm cho cong cái cột sống xuống. Nó cũng không có lợi cho cái việc mà chúng ta điều trị cái thoát vị đĩa đệm này. Rồi chúng ta không có nằm võng nha quý vị, nằm nệm mềm cũng không được, nằm võng cũng không được, rồi không được mang vác nặng, không có được đứng lâu, ngồi quá lâu. Nhất là trong cái giai đoạn mà đau nhiều như này thì thông thường phải cho người bệnh nằm nghỉ ngơi tuyệt đối ở trên giường, trên một cái mặt phẳng. Tốt nhất là chúng ta nằm ở trên giạc nha quý vị nha.
Rồi nếu mà có đau nhiều thì chúng ta sử dụng một số thuốc giảm đau thông thường như là paracetamol, hoặc là những cái loại thuốc non-steroid như là ibuprofen, celecoxib chẳng hạn. Thì những cái đó nó sẽ làm giảm được các cái triệu chứng đau. Ngoài ra khi mà bệnh nhân bị kích thích và nó gây co thắt cái nhóm cơ ở thắt lưng chậu đó, thì chúng ta có thể là dùng một số loại thuốc giãn cơ, rồi thuốc giảm đau cái hướng thần kinh, và bổ sung một số loại vitamin nhóm B liều cao. Khi mà những cái biện pháp dùng thuốc thông thường như vậy mà nó không có thuyên giảm thì chúng ta sẽ cân nhắc dùng corticoid và chúng ta tiêm ở bên ngoài màng cứng này. Thì thông thường khi mà quyết định dùng corticoid thì thường là bệnh nhân phải nhập viện để chúng tôi cân nhắc và sử dụng corticoid có kiểm soát. Và cái thủ thuật mà tiêm ở ngoài màng cứng này thì nhất thiết là phải ở trong bệnh viện, thì chúng tôi sẽ tiến hành tiêm ở bên ngoài màng cứng cho những bệnh nhân mà điều trị nội trú nha quý vị nha. Thì như quý vị đã biết là những cái tổn thương mà nó ảnh hưởng đến thần kinh tọa này thì chủ yếu là do những cái chấn thương cơ học từ ở bên ngoài nó chèn ép vào cái thần kinh. Thì cái vấn đề dùng thuốc ở đây chỉ là một cái vấn đề giảm cái triệu chứng thôi, chứ không phải là điều trị nguyên nhân. Chính vì vậy mà chúng ta phải điều trị được cơ bản là làm sao giải phóng cái tủy sống này khỏi những cái chèn ép. Thì đó mới là một cái điều trị cơ bản quý vị. Nói như vậy để quý vị thấy là thuốc là chỉ là một trong những cái biện pháp hỗ trợ, chứ thuốc không phải là điều trị cơ bản nha quý vị nha. Thì chủ yếu là đối với những cái bệnh lý xương khớp này đó, thì cái vấn đề tập vật lý trị liệu cho người bệnh là hết sức quan trọng. Khi mà chúng ta đã xác định được các cái nguyên nhân gây đau thần kinh tọa rồi đó, chúng ta phải có một cái liệu trình điều trị vật lý trị liệu bởi các cái chuyên gia về vật lý trị liệu. Thì người ta sẽ có các cái chương trình phục hồi chức năng cho người bệnh, như là kéo giãn cuộc sống để cho nó giảm bớt cái áp lực lên các cái đĩa đệm này, rồi giảm bớt cái sự đè nén lên cái tủy sống này. Đối với lại cái chương trình mà điều trị vật lý trị liệu này đó thì đòi hỏi phải có cái sự kiên trì lâu dài, có cái sự tham gia tích cực của người bệnh, hợp tác với các cái bác sĩ vật lý trị liệu thì nó mới có hiệu quả và nó mới giải quyết được cơ bản cái vấn đề quý vị. Còn nếu mà chúng ta nóng vội, người bệnh không có hợp tác tốt với lại bác sĩ thì cái kết quả điều trị nó cũng không cao. Như một số các bác sĩ điều trị thường nói đó, cái bệnh đau thần kinh tọa này nè thì bác sĩ và thuốc chỉ có 1/4 thôi, còn hết bệnh hay không là do bản thân người bệnh 1/4. Bác sĩ có giỏi, thật là giỏi, thuốc có tốt cỡ nào, nhưng mà người bệnh không có tuân thủ các cái nguyên tắc điều trị của bác sĩ, sau khi mà bớt rồi về nhà rất là dễ tái phát quý vị. Người bệnh không có tuân thủ những cái hướng dẫn của bác sĩ như là mang đai, rồi những cái tư thế đi đứng ngồi sinh hoạt làm việc thế nào để cho nó tránh cái tái phát quý vị, thì đó mới là một cái điều khó. Do đó là cái vai trò của người bệnh hợp tác với bác sĩ là một trong những cái yếu tố cơ bản để giúp cho chúng ta điều trị cái thoái hóa cuộc sống nói chung và đau thần kinh tọa nói riêng nó đạt được kết quả cao hay không. Khi mà bằng những cái biện pháp điều trị bảo tồn mà nó không đạt kết quả đó, thì lúc đó các bác sĩ mới cân nhắc để điều trị ngoại khoa. Cuối cùng thì đối với lại cơ thể của chúng ta đó, là như quý vị đã biết đó, cơ thể của chúng ta thì nó sẽ già đi theo tuổi tác. Người ta sinh ra thì nó gồm có 4 giai đoạn: sinh, rồi lão, bệnh, tử. Tức là sinh ra, rồi già đi, rồi bệnh, rồi chết. Thì nó có 4 cái giai đoạn đó. Không có ai mà thoát khỏi được 4 cái giai đoạn đó hết. Cho nên là chúng ta chỉ có can thiệp vào để cái quá trình già đi đó, cái quá trình lão hóa của xương khớp nó được kéo dài ra. Chúng ta bảo vệ cái hệ thống xương khớp của chúng ta được mạnh khỏe thì cái quá trình lão hóa nó sẽ diễn ra chậm hơn. Thì như vậy đó là trong cái cuộc sống hàng ngày để mà phòng cái bệnh này đó, thì chúng ta phải duy trì các cái tư thế sinh hoạt, làm việc, đi đứng cho nó đúng các cái tư thế cơ năng. Mang vác đồ đạc thì cũng phải có những cái tư thế. Lấy ví dụ như quý vị thấy không, đây là cái tư thế đúng này. Đó. Khi mà mang vác nặng người ta ngồi xuống, cái lưng vẫn giữ thẳng
và người ta dùng cái đầu gối này để mà người ta nâng cái vật nặng lên, chứ không có khòm như thế này nha quý vị nha. Khòm như thế này là sai, đó nó sẽ gây tổn thương những cái cột sống này. Thì đây là những cái cách mà các bác sĩ sẽ hướng dẫn cụ thể cho từng người một để trong cái sinh hoạt của chúng ta tránh những cái tái phát. Tư thế ngồi cũng vậy quý vị. Ngồi như chúng ta ngồi đọc sách như thế này là đúng rồi quý vị. Còn ngồi mà khòm lưng như thế này, đặc biệt là cái thời đại ngày nay thì chúng ta sử dụng điện thoại nhiều, chúng ta thường là cúi khòm cái lưng này xuống này, cho nên là nó cũng rất là dễ bị thoái hóa, nhất là những cái đốt sống cổ này nha quý vị nha. Rồi chúng ta phải tập luyện thể dục thể thao thường xuyên, sinh hoạt điều độ, tránh dùng những cái chất kích thích như là rượu bia trong cái sinh hoạt làm việc hàng ngày, thì chúng ta tránh những cái tổn thương có thể mắc phải mà nó ảnh hưởng tới cái cột sống cũng như là cái hệ xương khớp nói chung của chúng ta. Như vậy là tôi đã trình bày với quý vị một cách rất là khái quát về cái bệnh đau thần kinh tọa này. Thì cuối cùng thì quý vị rút ra được cái điều gì? Thứ nhất là chúng ta hoàn toàn có thể điều trị được cái bệnh đau thần kinh tọa này với một cái sự hợp tác hết sức tích cực của quý vị, thì chắc chắn rằng cái bệnh đau thần kinh tọa này sẽ được giải quyết. Và 80% những trường hợp đau thần kinh tọa này chúng ta đều điều trị bảo tồn được mà không phải dùng đến dao kéo, không phải dùng phẫu thuật. Đó là những cái chia sẻ trong cái phạm vi hết sức ngắn gọn mà chúng tôi không có thể nói chi tiết được. Nếu mà quý vị có cái yêu cầu tìm hiểu thì quý vị comment ở bên dưới. Chúng tôi sẽ hẹn gặp lại quý vị trong cái chương trình chuyên sâu hơn. Cuối cùng xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị.